Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana. Hôm nay trời đẹp, mình đi quay một clip về Praha, thủ đô của Cộng hòa Séc, nơi mình sinh sống. Mình sẽ quay những điểm tham quan chính ở trung tâm Praha để các bạn ở xa đến có thể xem trước video này khi nào đến đây khỏi bỡ ngỡ. Mình bắt đầu từ đây là quảng trường con ngựa. Quảng trường này tên nó là quảng trường Václav, nhưng người Việt gọi là quảng trường con ngựa có thể vì hai lý do. Một là xưa ở đây buôn bán ngựa nên nó còn có tên cũ là chợ ngựa. Hai là trên đầu quảng trường thì có tượng ông Thánh Václav cưỡi ngựa. Thì lý do thứ hai thì có vẻ đúng hơn. Nếu các bạn đến đây bằng tàu thì từ ga chính đi bộ lên đây chỉ vài phút, hoặc có thể đi metro tuyến C đi một bến đến museum. Còn nếu đi bằng autobus thì từ ga Florence đi tuyến B đến Mustang. Khi mình quay clip này là ngày 9 tháng 5, một ngày trước khi Cộng hòa Séc dỡ bỏ các biện pháp hạn chế vì Covid. Hàng quán vẫn phải đóng cửa và chưa có khách du lịch. Đoàn xe này đang diễu hành kỷ niệm ngày chiến thắng phát xít. Chiều dài quảng trường là 750m, rộng 60m, là quảng trường lớn thứ hai ở Praha sau quảng trường Karlovo. Đây là địa điểm truyền thống để tổ chức các cuộc biểu tình và tụ tập đông người như đón năm mới, họp chợ Noel. Cuộc biểu tình lớn thời cách mạng Nhung cũng diễn ra ở đây. Phía trên đầu quảng trường là Bảo tàng Quốc gia, một viện bảo tàng lớn nơi trưng bày các vật phẩm từ nhiều lĩnh vực như khoa học tự nhiên, lịch sử, nghệ thuật, âm nhạc của Cộng hòa Séc. Dọc quảng trường có nhiều cửa hàng thời trang lớn và cũng có nhiều cửa hàng của người Việt ở đây. Đi đến đoạn giữa của quảng trường thì bạn có thể rẽ vào lối này để tham quan một khu vườn nhỏ xây dựng theo kiến trúc Baroque kiểu Pháp. Khu vườn nhỏ duyên dáng này trồng rất nhiều loại hoa hồng, đặc biệt là hồng leo. Nếu bạn đến vào mùa hoa hồng khoảng tháng 5 hay tháng 6 thì đây là một điểm lý tưởng để nghỉ ngơi, thư giãn và chụp những tấm hình tuyệt đẹp. Thời điểm đầu tháng 5 thì hoa hồng chưa nở mà đang là mùa hoa tulip và hoa mộc lan. Từ cửa sau của khu vườn thì chúng ta sẽ rẽ phải nhằm hướng cửa hàng giày Bacha để trở lại quảng trường Václav, để chúng ta đi tiếp đến quảng trường con gà. Cuối quảng trường rẽ phải là con phố mua sắm sầm uất của Praha. Còn để đến quảng trường con gà thì chúng ta đi thẳng con đường này. Chúng ta đi qua khu chợ trời, trước đây thường bán hoa quả, bánh kẹo và đồ lưu niệm. Hiện tại vẫn chưa được mở. Đi hết đến cuối phố thì có một con đường rẽ và chúng ta rẽ vào rồi đi thẳng. Chúng ta đến quảng trường con gà, nó có tên là quảng trường cổ. Ở đây có chiếc đồng hồ thiên văn được tạo ra cách đây hơn 600 năm. Thường thì du khách hay đứng rất đông ở đây để theo dõi màn trình diễn mỗi giờ một lần ở hai ô cửa sổ nhỏ cạnh con gà vàng. Tiếng chuông leng keng, hai ô cửa sổ mở ra và các vị thánh tông đồ xuất hiện. Cùng với bên ngoài là các hình nhân động đậy rất là vui mắt. Người dân Séc có quyền tự hào vì đã giữ được thành phố Praha cổ kính còn nguyên vẹn nhất châu Âu sau các cuộc chiến tranh. Đây là nhà thờ Tín, công trình kiến trúc Gothic nổi bật được xây dựng từ thế kỷ 13. Khoảng sân nơi đây mỗi năm đến dịp Noel là nơi có chợ Noel lớn và đông vui nhất Praha, với cây thông to đẹp nhất và sân khấu ca nhạc sôi động. Năm vừa qua, do ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh, người ta vẽ những hình thập giá để tưởng niệm những người đã chết vì Covid. Với dân số hơn 10 triệu người, cho đến nay số người chết vì Covid là gần 30.000, tỷ lệ nhiễm và chết cao đứng thứ 3 trên thế giới. Nay đã qua những ngày đen tối nhất của đại dịch và sau hôm nay thì Séc lại trở lại nhịp sống bình thường. Thẳng ra kia là một phố nhỏ bán các đồ hàng hiệu, nhưng đây không phải là thiên đường mua sắm vì hàng hóa không nhiều và đắt hơn ở các nước tiêu tiền euro.
Đồng hồ quảng trường Con Gà là chiếc đồng hồ thiên văn cổ thứ 3 trên thế giới và là chiếc đồng hồ cổ nhất còn hoạt động, tuy không còn chính xác. Để xem giờ bình thường thì chúng ta xem giờ ở chiếc đồng hồ trên cùng. Chiếc đồng hồ đó cũng có điểm đặc biệt là kim dài chỉ giờ và kim ngắn chỉ phút. Giờ tạm biệt quảng trường cổ, chúng ta đi sang hướng trái để đến với cầu Tình. Đi thẳng lên đến cuối đường và khi có ngã rẽ thì chúng ta lại đi tiếp theo ngã rẽ. Cứ đi tiếp và ở đây chúng ta nhìn thấy mũi tên chỉ hướng Karluk Most và chúng ta đi theo hướng mũi tên chỉ. Tiếp tục đi theo hướng mũi tên chỉ Karluk Most. Đến ngã ba nhỏ này thì chúng ta rẽ tay trái và đi thẳng tiếp. Những con đường nhỏ này bình thường rất là đông đúc, không có chỗ chen chân, nhưng các bạn có thể yên tâm vì tình hình an ninh ở đây rất tốt. Tuy vậy cảnh giác cũng không thừa, nhưng người tàu đi lại ở đây họ thường đeo ba lô ra đằng trước cho yên tâm. Lối vào cầu Karluk, cầu mang tên vị vua nổi tiếng của Séc Karen IV. Như thường lệ thì người Việt Nam đặt cho nó một cái tên riêng là cầu Tình. Tương truyền những thế hệ du học sinh Việt Nam thời đầu được nhà nước cử sang học đại học. Theo quy định không được quan hệ yêu đương, gặp gỡ ký túc xá cũng bị cấm, vì thế họ lấy cầu này làm điểm gặp gỡ hẹn hò trao nhau tình yêu và tên cầu Tình ra đời từ đó. Đầu cầu là một khoảng sân nhỏ vuông vắn. Chụp ảnh ở đây ta có bố cục đẹp với toàn cảnh lâu đài và cầu Tình, sông nước và trời mây thơ mộng. Đây là cây cầu lâu đời nhất ở Praha, được xây dựng từ năm 1357 và hoàn thành năm 1402. Dọc theo cầu người ta đặt 30 bức tượng thánh. Các tác phẩm điêu khắc đó bị lũ lụt phá hủy hoặc bị thời tiết làm hư hại, nên người ta đã thay thế bằng những bản sao của các nghệ sĩ đương đại. Còn các bản gốc được đặt ở trong các bảo tàng Praha. Nơi đây cũng là điểm đón giao thừa vui nhất hàng năm. Tất cả mọi người đều tập trung ở đây để xem pháo hoa được bắn từ các con tàu tư nhân trên sông. Vui hơn là xem pháo hoa của nhà nước bắn ngày hôm sau. Ở đằng kia ngôi nhà có hình vương miện là nhà hát quốc gia. Đây là những bức phù điêu dưới chân tượng ông thánh Nepomuk nổi tiếng được đúc bằng đồng. Nepomuk là cha xứ và tổng giám mục Praha một thời gian trong thế kỷ 14. Theo truyền thuyết thì vì ông không tiết lộ những lời xưng tội của hoàng hậu cho vua nên ông bị vua ném xuống sông. Theo phong tục thì người ta thường sờ tay trái vào các tượng của ông để lấy may. Đi dạo trên cầu khi vắng vẻ, nghe những bản nhạc của các nghệ sĩ đường phố và ngắm các vị thánh trên cầu, ta thấy cảm giác thật nhẹ nhàng, bình an hơn lúc nào hết. Ở cuối cầu có một lối rẽ, nếu bạn muốn thưởng thức bia ngon và các món ăn đặc trưng của Cộng hòa Séc thì bạn có thể rẽ vào quán local. Các món ăn có giá bình dân và bia hơi thì luôn tươi mới. Ở đây luôn đông khách và người ta sẵn sàng ngồi cả ra vỉa hè khi quán hết chỗ. Ra khỏi cầu Tình ta ra chờ tàu điện để đi tiếp. Nếu muốn đến chợ Sapa của người Việt thì bạn có thể đi tàu 22 đến bến IP Pavlova xong rồi còn chuyển tiếp. Thế còn nếu đi thành cổ thì ta đi về hướng ngược lại. Cách đây không xa, chỉ 2 bến tàu có tháp truyền hình Petsin và vườn hồng. Mình nghĩ các bạn không nên bỏ qua địa điểm này, nhất là vào mùa hoa đang rực rỡ nhất. Các bạn đi tàu nào cũng được đến bến Uyezd.
Mùa xuân sang có hoa anh đào. Những ngày này thời tiết thật đẹp, sau đó là 2 tuần đổ mưa, hoa anh đào chắc cũng không còn nữa. Nhưng các bạn không lo, còn cả một vườn hồng ở trên cao sắp nở hoa để đón chào các bạn. Nhà kia là lối vào để đi lên tháp Petersin và vườn hồng. Chúng ta dùng vé tàu điện để đi cáp treo lên đó. Tháp Petersin xây dựng phỏng theo mô hình của tháp Eiffel và cao 63,5 m, nhưng nằm trên ngọn đồi cao 318 m so với mực nước biển, cho nên là nó còn cao hơn cả tháp Eiffel. Trên đó bạn sẽ được ngắm nhìn toàn bộ Praha với hàng trăm ngọn tháp và những mái ngói đỏ tươi. Bên cạnh đó là một khu vườn có diện tích 6 ha trồng toàn hoa hồng, số lượng hoa hồng lên đến khoảng 12.000 bông. Chúng ta không chỉ chiêm ngưỡng những bông hồng tuyệt đẹp với đủ màu sắc và chủng loại mà còn có thể thư giãn với hương thơm tuyệt vời của chúng. Hôm nay vì là chưa đến mùa hồng cho nên chúng ta chỉ ngắm hoa ở khu vườn nhỏ này thôi. Các bạn thân mến, vậy là mình đã giới thiệu với các bạn những điểm tham quan chính ở Praha. Còn khu vực lâu đài thành cổ cũng là nơi rất quan trọng, nhưng trong thời gian một ngày thì chúng ta không thể đi hết được. Hy vọng video của mình sẽ giúp ích nhiều cho các bạn. Các bạn có yêu cầu về nội dung video thì để lại bình luận cho mình nhé. Và đừng quên nhấn đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình. Chúc các bạn có một chuyến đi chơi vui vẻ và chào các bạn.